Đồng hồ Big Bang Unico Magic City là một chiếc đồng hồ thời trang cao cấp, được giới hạn số lượng sản xuất chỉ có 35 chiếc trên toàn cầu, có một sức hút cực kỳ độc đáo và đầy bí ẩn. Chiếc đồng hồ còn là biểu tượng của sự sang trọng và đẳng cấp trong thế giới đồng hồ cao cấp. Kích thước 42mm lý tưởng, chiếc đồng hồ này nổi bật với chất liệu gốm đen vi phun. Khung viền gốm đen được phun và đánh bóng cẩn thận, tạo ra sự lịch lãm và quý phái. Chất liệu này cũng đồng thời tăng cường khả năng chống nước lên đến 100m hoặc 10 ATM, mang lại sự tin cậy khi sử dụng ở môi trường ẩm ướt hoặc trong các hoạt động ngoài trời. Mặt kính của chiếc đồng hồ được sử dụng với chất liệu sapphire với xử lý chống phản chiếu, không chỉ bảo vệ mà mặt số còn tạo điểm nhấn với độ bền và tính thẩm mỹ cao. Bộ máy HUB1280 Unico có độ chính xác và độ tin cậy cao, cũng như dự trữ năng lượng lên đến 72 giờ. Ngoài ra, dây đeo của Big Bang Unico Magic City được sử dụng với chất liệu da bê nhiều màu và dây đeo bổ sung là cao su lót màu đen, tạo sự thoải mái và linh hoạt khi đeo. Khóa triển khai bằng titan mạ đen và gốm đen mang đến không chỉ tính thẩm mỹ mà còn đảm bảo an toàn cho người đeo. Kỳ Lân Luxury, sang trọng, đẳng cấp, thượng lưu.